mình đang đặt ống thoát nước nè các bạn, để dẫn nước ra vào ao nuôi cá nè các bạn ơi. Các bạn thấy làm việc như thế nào các bạn xem cùng mình nhé. Rất là công phu, rất là kỳ công, kỹ thuật rất là cao các bạn. Đây cẩu ống này, ống này nặng, rất là nặng các bạn. Hiện tại giờ xe cẩu đang chuẩn bị cẩu ống để lắp đặt ống nước thoát, dẫn nước vào nước ra. Các bạn xem cùng mình nhé. Wow, thật là chuyên nghiệp quá. Lên. Ô, nhẹ nhàng các bạn, nhẹ nhàng. Wow, hấp dẫn quá. Hơi chói nắng các bạn. Ở đâu rồi? Ra đây, ra đây 50 cân rồi. Thôi. Wow, xuống dễ dàng, thật là dễ dàng. Xuống cống dễ dàng lắm các bạn ơi. Nó bạch đi thì phải này. Bố yên tâm lành rồi.
cha bé xem anh.